Xin chào các bạn. Được coi là cực nam của nước Mỹ, Florida được đại dương xanh ngắt ôm lấy những dải đảo san hô mỏng manh. Đặc biệt hơn cả, tại đây còn có một tuyến cầu đường vươn mình ra biển khơi, dẫn tới thành phố nhỏ bé nhưng đầy màu sắc Caribe, đó chính là Key West. Còn con đường mang tên đường cao tốc Oversea nổi bật với những biệt danh cao tốc ra biển khơi hay cao tốc không dẫn đến đâu. Với nhiều người, đây đơn thuần là một công trình vĩ đại phục vụ du lịch và giao thông. Nhưng ẩn sau vẻ đẹp rực rỡ của nắng và gió hay những bãi cát trắng thì tuyến cầu đường này từng mang một ý nghĩa hoàn toàn khác, bởi vì Key West, điểm cuối của con đường chỉ cách Cuba hơn 150 km. Và để hiểu sâu hơn về công trình này, các bạn hãy cùng chúng mình khám phá qua video hôm nay nha. Tổng quan đảo Florida Keys có vị trí nằm ngoài khơi bờ biển phía nam của tiểu bang Florida. Florida Keys là một chuỗi quần đảo san hô uốn cong như hình lưỡi liềm, kéo dài gần 346 km từ ngoài khơi Miami xuống đến sát Cuba, đóng vai trò như ranh giới tự nhiên giữa Đại Tây Dương mênh mông ở phía đông và vùng nước nông của vịnh Mexico ở phía tây. Về địa chất, phần phía bắc và trung tâm chủ yếu được tạo thành từ đá vôi Key Largo, vốn là hóa thạch của những rạn san hô cổ đại, hình thành khi mực nước biển từng dâng cao. Trong khi một số đảo phía bắc như Key Biscayne lại là những đảo chắn được hình thành từ cát bồi quanh các rạn san hô nhô lên mặt nước. Về phía tây nam, từ Big Pine Key kéo đến Marquesas Key là phần lộ ra của địa chất đá vôi Miami, chứa các lớp trầm tích ulai và tàn tích sinh vật biển. Sự kết hợp giữa các loại đá và trầm tích khác nhau cùng với tác động của sóng, thủy triều và gió đã tạo ra hình dáng đặc trưng cho các hòn đảo. Nhóm Upper Keys kéo dài như một dải cong mảnh mai, còn Lower Keys mở rộng theo hướng vuông góc, cho thấy quá trình phát triển địa chất lâu đời và phức tạp của khu vực. Ngay ngoài khơi, song song với chuỗi đảo là rạn san hô Florida, hệ thống rạn chắn sóng lớn thứ 3 trên thế giới, dài khoảng 270 km. Đây là nơi hội tụ kênh thủy triều, đầm phá và bãi cát, tạo nên môi trường sống cho hàng nghìn sinh vật biển. Nhìn chung, quần đảo Florida Keys đặc trưng bởi địa hình thấp và trũng, hầu hết các đảo chỉ cao hơn mực nước biển vài mét. Điểm cao nhất cũng không quá 6 đến 7 mét, khiến cho khu vực này đặc biệt dễ tổn thương trước bão lớn, nước biển dâng hay là sóng thần. Song song với đó, việc mang đặc điểm khí hậu nhiệt đới gần gũi với vùng Caribe càng tô đậm sự khác biệt của Florida Key với phần còn lại của cả nước Mỹ, chẳng hạn như cây cối nhiệt đới xanh tươi, hệ động thực vật phong phú và nhiều loài đặc hữu hiếm thấy. Trên phương diện hành chính, hơn 95% diện tích đất liền của Florida Keys thuộc quận Monroe, chỉ một phần nhỏ kéo dài sang quận Miami-Dade. Tổng diện tích quần đảo là 356 km2 với dân số chiếm khoảng 99% quận Monroe, tức là khoảng 80.099 người và mật độ khoảng 225 người trên 1 km2. Trong đó, thành phố Key West là hòn đảo nổi bật nhất, nằm ở cực nam của phần lục địa nước Mỹ. Nơi đây không chỉ là trung tâm chính trị và văn hóa mà còn giữ vai trò kết nối toàn bộ hệ thống quần đảo cũng như là quận lỵ của Monroe. Với diện tích đất liền gần 11 km2, đây là nơi sinh sống của 24.240 cư dân, chiếm khoảng 1/3 dân số toàn quần đảo và có mật độ khoảng 1.298 người trên 1 km2. Về địa hình, đây là đảo thấp với độ cao trung bình chỉ 2,4 m so với mực nước biển. Điểm cao nhất là đồi Sole, cao khoảng 5,5 m. Còn không gian đô thị được chia thành hai khu vực chính, đó là Old Town, nơi tập trung kiến trúc cổ điển với phố Duval sầm uất từ vịnh Mexico đến Đại Tây Dương, và New Town được hình thành từ cuối thập niên 1950 sau khi các ao muối được san lấp, từ đó mọc lên sân bay, trường học và trung tâm thương mại. Hơn nữa, Key West còn có vị trí gần với thành phố La Habana khi chỉ cách thủ đô Cuba khoảng 162 km đường biển. Sự gần gũi này đã biến nơi đây trở thành điểm nhấn lịch sử và biểu tượng của giao lưu văn hóa, đồng thời khẳng định vai trò chiến lược của nó trong thương mại, hàng hải và du lịch. Cũng chính từ Key West, khả năng kết nối quần đảo Florida Keys bằng một tuyến đường xuyên biển độc đáo mới thực sự mở ra. Đó chính là đường cao tốc Oversea, biến giấc mơ nối liền đất liền với hòn đảo xa xôi này thành hiện thực. Tại sao lại xây dựng con đường dẫn ra đại dương? Hãy hình dung về một hành trình độc đáo khi trước mắt là một dải nhựa và bê tông mảnh mai uốn lượn giữa đại dương mênh mông, một bên là biển xanh ngọc lục bảo, một bên là bầu trời trong vắt, xen lẫn bóng cọ đung đưa cùng với những bãi cát trắng trải dài. Suốt hành trình, du khách có thể bắt gặp cá sấu nằm phơi nắng, cá heo tung tăng theo sóng hay là chiêm ngưỡng rạn san hô nhiệt đới duy nhất của lục địa Mỹ.
đó chính là đường cao tốc Overseas, cung đường nối liền đất liền Florida với cực nam Key West và là một trong những tuyến đường ngắm cảnh đẹp nhất nước Mỹ. Là đoạn cực nam của tuyến đường số 1, cung đường này có chiều dài gần 181,9 km. Nó khởi đầu tại nơi giao nhau của tuyến đường số 1 và đường Fleming, được đánh dấu bởi cột mốc dặm không trên đảo Key West. Từ đây, nó tiếp tục dẫn về phía đông, lướt qua đảo Stock, rồi dần dần nối liền nhiều đảo nhỏ khác thuộc quận Monroe. Đoạn đường này băng qua cả những dân cư sầm uất lẫn các hòn đảo hoang sơ trước khi dẫn đến khu vực Lower Keys. Khi qua cầu Bahia Honda, một trong những cây cầu đẹp nhất tại quần đảo, con đường vừa mở rộng, vừa thu hẹp theo từng đoạn, men theo những dải đảo nhỏ và dẫn lối vào thị trấn Marathon, trung tâm lớn của Lower Keys. Tiếp tục hành trình sẽ được chiêm ngưỡng biểu tượng nổi tiếng nhất của Florida Keys, đó chính là hai cây cầu song song chạy giữa biển trời mênh mông, nối Marathon với Little Ducky. Đầu tiên là Old Seven Mile, được xây dựng từ năm 1909 đến năm 1912 theo dự án đường sắt Overseas. Trong khi cây cầu mới là New Seven Mile được hoàn thành vào năm 1982 với kết cấu dầm hộp bằng bê tông cốt thép dự ứng lực dài gần 10,9 km, có đoạn vòm cao 20 m để tàu thuyền đi qua. Đây được xem là một trong những cây cầu dài nhất thế giới khi khánh thành, cũng như là đoạn quan trọng của đường cao tốc Overseas, đưa du khách băng qua vùng biển xanh biếc giữa vịnh Mexico và Đại Tây Dương. Cụ thể hơn, sau khi tuyến đường sắt bị cơn bão năm 1935 phá hủy, cầu cũ đã được chuyển đổi cho xe cơ giới, rồi dần trở thành lối đi bộ và xe đạp ra đảo Pigeon Key. Đây là một di tích lịch sử từng là trại công nhân đường sắt. Trong khi cầu mới không chỉ đóng vai trò giao thông mà còn mang theo thuyền ống cấp nước và cáp viễn thông cho toàn bộ phía tây của quần đảo Florida Keys. Vì vậy, nhiều người miêu tả cảm giác lái xe ở đây như đang bay trên mặt nước, nhất là khi bình minh nhuộm màu vàng trên biển hay là khi hoàng hôn phủ sắc đỏ cam tím khắp chân trời, cùng với sự hiện diện của các cột mốc ven đường trở thành kim chỉ nam quen thuộc cho khách lữ hành. Dù quãng đường chỉ dài khoảng 200 km, nhưng chuyến đi thường sẽ mất tới 4 tiếng bởi ít ai có thể cưỡng lại được việc dừng lại ngắm cảnh, thưởng thức hải sản hay khám phá những thị trấn nhỏ dọc lối đi. Với kiểu kiến trúc ấn tượng, giá trị lịch sử sâu sắc và cảnh quan ngoạn mục, Seven Miles không chỉ là công trình kỹ thuật vĩ đại mà còn là biểu tượng đại chúng. Do đó, hình ảnh của nó từng xuất hiện trong nhiều bộ phim nổi tiếng như là True Lies, Too Fast, Too Furious hay là License to Kill. Sau đó, đường cao tốc dẫn qua Middle Key và Upper Keys lần lượt đi qua những thị trấn và cộng đồng đặc sắc như là Layton, Isla Morada, Tavernier hay là Key Largo. Cuối cùng, sau khi băng qua hàng chục cây cầu lớn nhỏ, vượt qua kênh rạch và ranh giới giữa quận, con đường rời khỏi quần đảo Florida Keys và nối thẳng đến đất liền Florida, khép lại một hành trình ven biển độc đáo và đầy ấn tượng này. Thế nhưng, để có được kỳ quan ấy không phải là điều dễ dàng. Ban đầu, quần đảo Florida Keys vốn là một vùng hẻo lánh, nơi cư dân sinh sống chủ yếu bằng nghề đánh bắt cá, làm muối và sản xuất xì gà. Với lối sống mang nét tương đồng với Cuba và vùng Caribe hơn là đất liền Mỹ, bởi vì việc di chuyển ra vào Keys là cực kỳ khó khăn. Và bước ngoặt thay đổi nơi đây chính là nhờ tầm nhìn xa trông rộng của Henry Flagler, nhà đồng sáng lập của công ty Standard Oil, bởi vì ông tin rằng nhờ vị trí gần Cuba và kênh đảo Panama, khánh thành vào năm 1914 của Key West, thành phố này sẽ trở thành trung tâm thương mại và quân sự trọng yếu. Vì thế, Henry quyết tâm xây dựng một tuyến đường sắt xuyên biển được gọi là đường sắt Florida Overseas, một công trình mà nhiều người lúc bấy giờ coi là điên rồ và bất khả thi. Dẫu vậy, dự án này vẫn bắt đầu khởi công vào năm 1905 và kéo dài suốt 7 năm trong điều kiện khắc nghiệt. Hàng chục nghìn công nhân đã phải làm việc giữa biển cả, đối mặt với nắng gắt, bão tố, mũi truyền bệnh sốt rét và tai nạn lao động. Trong khi vật liệu, máy móc và cả lương thực đều phải vận chuyển từ đất liền ra đảo, khiến cho chi phí đội lên khổng lồ. Đã có lúc dự án đứng trước nguy cơ phá sản, nhưng Flagler vẫn kiên quyết bám trụ khi chi ra tới 50 triệu đô la, một con số khổng lồ thời bấy giờ để tiếp tục công trình. Đến năm 1912, tuyến đường sắt dài hơn 250 km với hơn 40 cây cầu đã hoàn thành trong kỳ tích. Do đó, nó còn được gọi là kỳ quan thứ 8 của thế giới. Vào ngày 22 tháng 1 năm 1912, khi đoàn tàu đầu tiên chở Flagler tiến vào Key West, người dân tại đây đã gọi ông là người mở cửa thiên đường. Nhưng giấc mơ ấy không kéo dài. Vào năm 1935, một cơn bão cấp 5, một trong những cơn bão mạnh nhất lịch sử nước Mỹ, đã tàn phá tuyến đường sắt, cuốn trôi nhiều đoạn cầu, làm cho thiệt mạng hơn 400 người, trong đó có hàng trăm cựu binh Thế chiến thứ nhất đang làm việc tại công trình. Công ty đường sắt vốn đã kiệt quệ tài chính sau khủng hoảng kinh tế buộc phải từ bỏ dự án, khiến cho công trình tưởng chừng biến mất mãi mãi.
Tuy nhiên, chính từ đống tro tàn ấy, một cơ hội mới đã mở ra. Trong bối cảnh đại suy thoái, chính phủ Mỹ dưới thời Tổng thống Franklin Delano Roosevelt đã triển khai nhiều chương trình tạo việc làm. Thay vì xây mới, họ quyết định tận dụng lại nền móng vững chắc của cây cầu bê tông mà Flagler đã để lại, sau đó cải tạo và biến chúng thành tuyến đường dành cho ô tô, phương tiện đang ngày càng phổ biến trong xã hội Mỹ lúc bấy giờ. Sau 3 năm thi công, đến năm 1938, đường cao tốc Overseas chính thức khánh thành, đánh dấu sự hồi sinh của giấc mơ kết nối Florida Keys với đất liền. Sự ra đời của tuyến đường này không chỉ mang ý nghĩa giao thông mà còn mang giá trị chiến lược. Trong Thế chiến thứ hai, Key West đã trở thành căn cứ hải quân quan trọng với vai trò kiểm soát vùng biển Caribe và cửa ngõ kênh đảo Panama. Đến thời kỳ chiến tranh lạnh, tuyến đường lại càng khẳng định tầm quan trọng khi Mỹ phải duy trì thế cân bằng an ninh với Cuba, vốn chỉ cách Key West vài chục km. Còn ở khía cạnh kinh tế xã hội, con đường đã biến Florida Keys từ một vùng biệt lập, nghèo khó trở thành điểm đến du lịch sôi động và thu hút hàng triệu du khách mỗi năm. Ngày nay, tuyến đường này là huyết mạch giao thông phục vụ cả cư dân địa phương lẫn du khách. Với hàng chục nghìn lượt xe lưu thông mỗi ngày, nó đã mang lại nguồn sinh khí mới cho kinh tế quần đảo Keys. Nhưng trên tất cả, nó còn là một biểu tượng của ý chí con người trước thiên nhiên, từ một dự án đường sắt điên rồ đến một tuyến đường huyền thoại vượt biển, từ đổ nát của bão tố đến sự hồi sinh mạnh mẽ. Mặt khác, cần phải nhắc lại việc Key West có vị trí rất gần với Cuba. Đây là một khoảng cách tương đối ngắn so với nhiều cây cầu nổi tiếng trên thế giới như là Đan Dương, Côn Sơn dài 164,8 km ở Trung Quốc hay là chính tuyến cầu đường cao tốc Overseas dài 181,9 km. Do đó, nhiều người từng tự hỏi tại sao nước Mỹ đã xây được cả một tuyến đường vĩ đại dẫn tới Key West lại không làm thêm một cây cầu sang Cuba. Và câu trả lời nằm ở sự khác biệt cốt lõi về điều kiện địa chất và môi trường. Bởi lẽ các công trình dài trên thế giới hầu hết được xây dựng trên một vùng nước nông, có nền móng vững chắc và các đảo làm điểm tựa. Trái lại, eo biển Florida sâu tới 1,52 km, đáy biển chủ yếu là đá vôi và cát rời, dễ sụt lở, không thích hợp để đặt trụ cầu. Điều này khiến cho việc thi công một cây cầu dài gần 161 km trở thành thách thức gần như bất khả thi với công nghệ hiện nay. Thêm vào đó là yếu tố thiên tai. Khu vực này nằm trong đường đi của các cơn bão Đại Tây Dương với sức gió có thể vượt 240 km/h, kèm theo sóng biển dữ dội. Thực tế, những cơn bão như là Katrina năm 2005, Sandy năm 2012 hay là Maria năm 2017 đã gây ra thiệt hại hàng chục cho đến hàng trăm tỷ đô la, phá hủy hạ tầng kiên cố trên đất liền. Vì vậy, một cây cầu dài như vậy trên biển sẽ phải đối mặt với sự tàn phá thường xuyên, khiến cho chi phí bảo trì gần như vô tận. Hơn nữa, dòng hải lưu Gulfstream với tốc độ hơn 8 km/h cũng liên tục làm xói mòn, gây áp lực khổng lồ lên kết cấu công trình. Ngay cả khi kỹ thuật và tự nhiên có thể khắc phục thì chi phí vẫn là rào cản. Bởi lẽ, công trình cầu Hồng Kông, Chu Hải, Macau chỉ dài 55 km nhưng đã tiêu tốn 18,8 tỷ đô la. Do vậy, một cây cầu dài gấp 3 lần qua eo biển Florida có thể đội vốn lên trên 100 tỷ đô la, chưa kể chi phí bảo trì thường niên. Vì lẽ đó, với tình hình kinh tế Cuba và ngân sách Mỹ hiện nay thì viễn cảnh này hoàn toàn phi thực tế. Cuối cùng, chính trị là rào cản lớn nhất. Trong suốt hơn 60 năm qua, Mỹ và Cuba có lịch sử căng thẳng kéo dài với sự tồn tại của các lệnh cấm vận, hạn chế thương mại và du lịch. Ngay cả nếu có đủ tiền và công nghệ, việc phối hợp giữa hai chính phủ để xây dựng và quản lý một cây cầu xuyên biên giới gần như bất khả thi trong bối cảnh quan hệ song phương có nhiều bất đồng. Nơi từng là điểm nóng nhất thế giới. Ngày nay, mọi người biết đến Key West với những bãi biển trải dài, là nước trong xanh và không khí tự do phóng khoáng đặc trưng của miền Nam Florida. Nhưng vào tháng 10 năm 1962, hòn đảo này đã trở thành trung tâm chú ý của thế giới trong 13 ngày căng thẳng của sự kiện khủng hoảng tên lửa Cuba. Nguyên nhân xuất phát từ việc vị trí của Key West nằm gần Cuba hơn bất kỳ nơi nào khác của nước Mỹ và chỉ cách phần lục địa của đất nước này qua một tuyến đường duy nhất là Overseas. Vì lẽ đó, đây không đơn thuần là con đường nối liền hòn đảo với phần đất liền để đi lại hay là vận chuyển hàng hóa, mà còn mang vai trò chiến lược cực kỳ quan trọng, đặc biệt trong việc triển khai lực lượng quân sự khi tình hình trở nên căng thẳng. Trong quá khứ, ngay từ đầu thế kỷ 19, nơi đây đã được mệnh danh là Gibraltar của phương Tây khi đóng vai trò là tuyến phòng thủ chiến lược của Mỹ ở vùng biển Caribe. Từ năm 1823, Hải quân Mỹ đã lập căn cứ tại đây để chống cướp biển và bảo vệ thương mại. Và về sau thì Key West đã nhanh chóng trở thành trung tâm cho các hoạt động quân sự lớn, từ nội chiến Mỹ
chiến tranh Tây Ban Nha, Mỹ cho đến 2 cuộc chiến tranh thế giới. Vào thời điểm chiến tranh lạnh bước vào giai đoạn căng thẳng nhất, Washington lo ngại rằng La Habana có thể trở thành nơi Liên Xô triển khai vũ khí tên lửa hạt nhân nhắm vào lãnh thổ của Mỹ. Ở chiều ngược lại, đối với Cuba, sau biến cố tại Vịnh Con Lợn năm 1961, mối đe dọa từ cường quốc láng giềng luôn thường trực. Do đó, việc thiết lập các bãi phóng tên lửa trên đảo được quốc gia này xem như một lá chắn phòng thủ cần thiết, vừa để bảo vệ chủ quyền quốc gia, vừa để tạo thế cân bằng trước sức mạnh áp đảo của quân đội Mỹ ngay sát bên kia eo biển. Và khi Washington phát hiện ra các bãi phóng tên lửa do Liên Xô xây dựng, Tổng thống Kennedy đã quyết định lựa chọn biện pháp phong tỏa hải quân Cuba thay vì ra lệnh tấn công trực tiếp, nhằm tránh nguy cơ đẩy thế giới vào một cuộc chiến tranh hạt nhân toàn diện, cũng như mở đường cho một cuộc thương lượng căng thẳng sau đó giữa hai quốc gia. Vì lẽ đó, Key West ngay lập tức trở thành trung tâm quân sự chiến lược với các vị trí trọng yếu, từ Key Largo đến bãi biển và bến tàu đều được bố trí súng máy, dây thép gai và các khẩu đội tên lửa, đồng thời máy bay ném bom và phản lực cũng liên tục tuần tra trên đảo. Do vậy mà tuyến đường Overseas càng trở nên quan trọng hơn bao giờ hết, bởi vì đây là con đường duy nhất để vận chuyển lương thực, nhiên liệu, thiết bị và kết nối lực lượng trên đảo với đất liền. Nếu tuyến đường này bị gián đoạn, khả năng kiểm soát tình hình và phối hợp quân sự sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Trong suốt 13 ngày căng thẳng, người dân Key West đã sống trong nỗi lo lắng thường trực nhưng vẫn cố gắng duy trì nhịp sống hàng ngày. Dẫu vậy, những kênh ngoại giao bí mật giữa Mỹ và Liên Xô cuối cùng cũng đã dẫn đến thỏa thuận quan trọng. Đó là Liên Xô rút tên lửa khỏi Cuba, còn Mỹ cam kết không xâm lược hòn đảo, cũng như sẽ rút tên lửa khỏi Thổ Nhĩ Kỳ. Thỏa thuận này không chỉ tháo ngòi nổ cho cuộc khủng hoảng, mà còn trở thành bước ngoặt trong chiến tranh lạnh, khi lần đầu tiên hai siêu cường buộc phải ngồi lại với nhau đối thoại trực tiếp, mở ra cơ chế kiểm soát căng thẳng và giảm nguy cơ thế giới rơi vào thảm họa hạt nhân. Ngày nay, Key West vẫn giữ trong mình những dấu tích của thời kỳ căng thẳng đó, như là súng máy, hầm trú ẩn và cả những chiếc máy bay xuất phát từ Cuba. Còn Overseas tiếp tục là con đường huyết mạch nối hòn đảo với đất liền, nhắc nhở mọi người về vai trò quan trọng của Key West trong lịch sử, nơi từng là điểm nóng nhất toàn cầu khi mà cả thế giới nín thở để theo dõi từng diễn biến của cuộc khủng hoảng tên lửa Cuba, trong nỗi lo sợ rằng chỉ một tính toán sai lầm cũng có thể dẫn đến một cuộc chiến tranh hạt nhân toàn diện. Tác động và di sản còn lại. Trong thời điểm hiện tại, quần đảo Florida Keys vẫn là một vị trí quan sát chiến lược quan trọng ở vùng biển Caribe. Tiêu biểu phải nhắc đến căn cứ không quân hải quân Key West trên đảo Boca Chica vẫn đóng vai trò là trung tâm huấn luyện hàng đầu cho phi công hải quân. Cùng với đó, Truman Annex là trụ sở của lực lượng đặc nhiệm liên ngành phía Nam thuộc Bộ Tư lệnh miền Nam nước Mỹ, đồng thời cũng là nơi đặt trung tâm dự báo bão của cơ quan quản lý khí quyển và đại dương quốc gia. Đây cũng là cảng nhà cho nhiều tàu tuần duyên và cung cấp hậu cần, nhà ở cho quân nhân. Có thể thấy, Key West không chỉ là căn cứ tiền tiêu để kiểm soát tuyến đường biển nối Đại Tây Dương với Vịnh Mexico, mà còn là cửa ngõ đối diện Cuba. Sự hiện diện quân sự dày đặc đã phản ánh rõ vai trò lịch sử và hiện tại của thành phố này, nơi vừa là biểu tượng cho sức mạnh răn đe của Mỹ ở Caribe, vừa là điểm then chốt bảo đảm ổn định an ninh khu vực. Còn với thành phố Key West, nơi đây nổi bật nhiều phong cách khác hẳn với phần còn lại của nước Mỹ, nơi mà lịch sử, văn hóa và nhịp sống mang dấu ấn Cuba và Caribe hòa quyện, tạo nên một bản sắc độc đáo. Tiêu biểu là những con phố rực bóng cọ, các căn nhà theo kiểu kiến trúc conch bằng gỗ sơn trắng với cửa chớp xanh biển và ban công rộng thoáng, phản ánh sự pha trộn giữa Bahamas và Cuba. Trong khi màu sắc rực rỡ như là vàng, hồng, xanh ngọc tạo ra một không gian sống động và phóng khoáng. Bên cạnh đó, cuộc sống thường nhật nơi đây cũng mang hơi thở La Habana xưa với những quán cà phê cổ kính, tiệm xì gà truyền thống, mùi khói và hương vị ẩm thực đặc trưng, nổi bật với các món bò hầm kiểu Cuba Ropa Vieja, chuối chiên Toston, hay là món heo quay bằng phong cách Cuba Lechon Asado và Key Lime Pie, món bánh chanh biểu tượng của vùng Caribe. Đồng thời âm nhạc và các điệu nhảy là linh hồn của hòn đảo, từ salsa, mambo cho đến calypso vang khắp các con phố, cùng với các ban nhạc sống biểu diễn suốt đêm, tạo nên một không khí náo nhiệt, phóng khoáng và vui tươi. Lễ hội tại đây cũng mang phong cách Caribe đậm nét, từ Goombay Festival về âm nhạc, khiêu vũ và ẩm thực đường phố, hay là Fantasy Fest rực rỡ ánh đèn neon, diễu hành hóa trang và nhịp điệu nhiệt đới sôi động. Tất cả hòa quyện cùng nhau, biến Key West trở thành một không gian độc đáo, vừa giữ được sự nồng nàn, đậm đà phong cách của nước láng giềng Cuba, vừa thấm đẫm tinh thần phóng khoáng, vui tươi và đầy màu sắc của Caribe.
Một trong những địa điểm không thể bỏ qua khi tới đây là khu phố cổ, nơi lưu giữ nhiều công trình kiến trúc, văn hóa và di tích quân sự đặc sắc, chẳng hạn như quảng trường Mallory, phố Duval, khu Truman Annex và pháo đài Zachary Taylor. Bên cạnh đó, hòn đảo này cũng gây ấn tượng với các khu dân cư đặc thù như là làng Bahama, gắn liền với cộng đồng Bahamas gốc Phi, hay là khu The Meadow yên tĩnh, vốn chỉ dành cho cư dân. Kiến trúc của khu phố mang dấu ấn rõ rệt của giai đoạn năm 1886 đến 1912 với khung gỗ, mái kim loại dốc nhọn, vách gỗ nằm ngang, cửa chớp, ban công phủ bóng râm và màu sơn pastel đặc trưng. Một số công trình tiêu biểu còn sót lại từ thế kỷ 19 gồm ngôi nhà cổ nhất, nhà Audubon và vườn nhiệt đới, cùng với bảo tàng Fort East Martello, nơi không chỉ lưu giữ nhiều hiện vật gắn liền với quá khứ quân sự và đời sống của quần đảo, mà còn bởi sự hiện diện của Robert, búp bê được cho là ma ám bậc nhất thế giới, gắn liền với nhiều giai đoạn kỳ bí. Ngoài ra còn có ngọn hải đăng Key West, công trình giúp bảo đảm an toàn hàng hải suốt nhiều thế kỷ, ngày nay được bảo tồn như một bảo tàng. Ngoài khu phố cổ, khu vực Casa Marina cũng nổi bật với khách sạn Casa Marina được khai trương vào năm 1921, cùng với các bến tàu và bãi biển như là Hicks and Rest. Đặc biệt, điểm tham quan nổi tiếng nhất ở đảo chính là phao điểm cực Nam với dòng chữ 90 dặm đến Cuba, trở thành một biểu tượng du lịch thu hút hàng triệu du khách đến chụp hình. Được dựng vào năm 1983, nơi đây có vai trò đánh dấu điểm cực Nam của lục địa Mỹ. Dù trên thực tế, điểm cực Nam thực sự được xác định nằm trong khu đất quân sự Truman Annex hoặc là tại hòn đảo tư nhân Ballast Key. Một địa điểm văn hóa khác là Thư viện Key West. Ra đời từ năm 1853, đây là nơi lưu giữ bộ sưu tập hơn 70.000 tài liệu, hiện vật và hình ảnh gắn liền với lịch sử và đời sống văn hóa của Key West, cũng như là quần đảo Florida Keys. Trong đó có nhiều tài liệu hiếm, các ghi chép lịch sử, bản đồ cổ, tác phẩm nghệ thuật cùng với những kỷ vật mang giá trị tinh thần đặc biệt. Cuối cùng không thể không nhắc đến khu cảng biển lịch sử, nơi đón chuyến tàu du lịch đầu tiên vào năm 1969 và hiện nay đã mở rộng, bao gồm nhiều bến cảng hiện đại như là Key West Bay, Garrison Bay và các bến dành cho tàu du lịch. Thú vị hơn, Key West cũng có một câu chuyện rất đặc biệt về Cộng hòa Conch. Bắt nguồn từ sự kiện lực lượng biên phòng thành lập một trạm kiểm soát trên đường cao tốc Overseas, con đường duy nhất nối quần đảo với đất liền. Tuy nhiên thì trạm này khiến cho xe cộ bị ùn tắc, làm cho việc đi lại của người dân gặp nhiều bất tiện. Và quan trọng hơn, nó khiến cho khách du lịch, vốn là nguồn sống của quần đảo, cảm thấy lo lắng khi đến thăm. Trong tình thế bị dồn ép, người dân Key West đã tìm ra một cách đáp trả vô cùng độc đáo. Dưới sự dẫn dắt của thị trưởng Dennis Woodlow, họ bất ngờ tuyên bố ly khai khỏi Hợp Trung Quốc Mỹ và dựng nên một quốc gia mang tên Cộng hòa Conch vào ngày 23 tháng 4 năm 1982. Buổi lễ ly khai diễn ra với đầy đủ nghi thức, thậm chí có cả lời tuyên chiến nhắm vào xứ cờ hoa. Thế nhưng chỉ vài khoảnh khắc sau, họ lại long trọng công bố đầu hàng vô điều kiện. Hành động này đã thu hút sự chú ý của công chúng, cuối cùng dẫn tới việc gỡ bỏ trạm kiểm soát. Kể từ đó, Cộng hòa Conch được người dân xem như một biểu tượng tinh thần của Key West. Họ sáng tạo ra quốc kỳ riêng, phát hành hộ chiếu mang tính tượng trưng và thậm chí thành lập cả một nhóm gọi là Hải quân Conch chỉ để duy trì truyền thống vui nhộn này. Sau đó, câu chuyện đã trở thành một nét đặc trưng của hòn đảo, trở thành hoạt động du lịch giới thiệu đến du khách và các món quà lưu niệm về Conch. Mỗi năm vào cuối tháng 4, hòn đảo lại bừng lên trong không khí lễ hội Cộng hòa Conch. Du khách khắp nơi đổ về để tham gia các cuộc diễu hành rực rỡ, hòa mình vào âm nhạc sôi động và thưởng thức những hoạt động đường phố đầy màu sắc. Sự kiện này không đơn thuần là một lễ hội vui nhộn mà còn là dịp để cộng đồng Key West nhắc nhở đến tinh thần tự do, phóng khoáng và sự thân thiện, vốn là điều đã làm nên bản sắc rất riêng của hòn đảo. Và trên đây là bức tranh toàn cảnh về con đường kỳ lạ bậc nhất nước Mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.